Xin chào mọi người, đây là bàn phím Sigmund M71 với đây là 71 phím Pamod full nhôm. Đây là một chiếc bàn phím đã ra mắt cũng được khoảng 5 tháng rồi, và bây giờ mình mới trên tay. Và giá của nó thì hiện tại cũng đang rất là tốt. Mình mua săn sale trên Shopee thì giá nó chỉ nhỉnh tới 1 triệu một chút thôi, khoảng 1 triệu mốt là bao gồm cả phí ship rồi. Đấy, thì bây giờ để mình xem trong này nó có cái gì. Nó là một cuốn sách hướng dẫn các phím chức năng, bộ keycap UPT Double Shot, phông chữ rất là đẹp. Ở đây nó có một cái để mình học ngón tay và mình lấy này. Cái xem một bên. Đây là dây, một sợi dây USB A to C, một cái key puller, switch puller. Rồi, mình kiếm ra được ở đây. Một cái nắp nhựa để che bụi. Đây, bàn phím của chúng ta nó rất là đẹp. Cái mod nó sẽ hơi khác màu với cái tốt một chút xíu. Cái màu đen thì nó sẽ khó nhìn thấy hơn cái màu khác. Mà ở đây này nó không có bằng phẳng với nhau này, cả ở cái top case nó sẽ bị gồ ra một chút như thế này. Top case nó sẽ gồ ra một chút như thế này. Còn thì sẽ rất là khó phân biệt với cái sự khác màu đối với cái màu đen này. Không biết trên video mình có thấy không, nhưng mà đây mình ở ngoài thì mình thấy cũng mờ không rõ lắm đâu. Nhưng các màu khác thì mình sẽ rất là rõ. Đây là cái USB 2.4, nó sẽ được giấu ở đây. Chuyển chế độ Winmap, Pamod, Bluetooth, Type-C với 2.4G. Cái rất là đẹp. Đây là 4 cái phím. Này, còn cái đèn LED của nó. Thấy không? Thấy rất là đẹp. Rồi cái led viền này, cái led viền này so với cái bản cũ á, thì mình đã nghĩ là họ đã fix lại cái led viền này, nó đã mịn hơn rất là nhiều. Mọi người thấy rõ là led viền nó đã rất là mịn so với cái bản cũ. Cái bản cũ thì các bạn sẽ thấy được 1, 2, 3, 4 cái bóng led nằm ở đây rất là rõ. Còn đây là led nó rất là mịn này, hai bên cực kỳ mịn luôn, đúng không? Rất là đẹp. Cái led viền này là một trong những cái lý do mà mình chưa mua ngay, nhưng mà mặc dù mình rất thích. Nó vừa full nhôm, vừa giá rẻ, vừa nhỏ gọn, nhưng mà mình chưa mua ngay vì cái led viền của đợt đầu rất là xấu. Mà không biết là nó fix từ khi nào, nhưng mà led viền hiện tại rất là đẹp. Mọi người thấy đấy. Đây là cái start. Rất là ngon, siêu ngon luôn. Start được làm khá là êm. Còn đây là switch volume jack, Optimo volume jack đã được reloop nha. Còn kỹ thì có thể loop lại, câu wheel lại, làm start, vân vân. Và cái ở trên này nó mịn hơn cái ở dưới này, rõ ràng luôn. Cái top cây nó mịn hơn cái box case. Đó. Nó đầy đủ. Bên này
Amen, Get Up Get Down, Delete, Insert. Nó có cả phần mềm Q Map, rất là tuyệt vời. Đây là cái mình xem đây, hơi khó lấy đây, quay chết. Mà xui ấy nha, nói dành cho anh em thích mà xui đây, có hết full nhôm lên liền mà xui, start khá là ổn. Keycap BBT Double Shot 3 mod, nhỏ gọn, tuyệt vời. Nhưng mà nếu mà những anh em nào mà thích có phần phím ép và sử dụng phần phím ép nhiều á, thì mình nghĩ là không nên mua con này, vì nó sẽ hơi mất tiền một chút. Mặc dù mình có thể chuyển đổi những hàng phím 134 này thành hàng phím ép bằng cách ấn hai nút F function đó, nó sẽ chớp ở đây thì xong nó sẽ trở thành phím ép cho anh em. Nhưng mà nếu mà các bạn sử dụng phần phím ép nhiều á, thì mình nghĩ nó sẽ hơi mất tiền. Vâng, đây là clip unbox cái bàn phím Sigmund M71 sau 5 tháng ra mắt. Đây là cái mà cải tiến rõ nhất của nó chính là cái lớp viền này, những cái còn lại đều rất tốt trong cái tầm giá này. Layout 65%, có lớp viền full nhôm, 3 móc, nhỏ gọn, đấy, mà xuôi. Switch và tab cũng khá ổn. Nếu mà các bạn không muốn custom, muốn custom lại thì vẫn có thể dùng luôn, rất là ok, không có gì cả. Mặc dù có những cái điểm nó nhỏ mà có lẽ những người kỹ tính thì sẽ không thích lắm. Ví dụ như là hai cái màu của stop cây với cái boss cây này nó lệch với nhau một chút này, cái top cây nó sẽ bị gồ lên một chút như thế này này, cầm vào mình sẽ cảm nhận được này. Đó. Nhưng mà không có gì cả, 1 triệu mốt với một con phím như thế này quá tuyệt vời rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.